Hello cả nhà. Bây giờ là 10 giờ rưỡi đêm rồi đó. Mà tuyết rơi từ sáng tới bây giờ chưa ngưng nè. Mình quay cảnh tuyết rơi ban đêm cho cả nhà coi ha. Bởi vì Canada đó, nó ở trên trái đất á, nên rất là lạnh, có nhiều tuyết. Thay vì từ trên trời mưa xuống, nhưng mà xuống dưới này nó lạnh quá nên nó thành tuyết luôn. Nếu mà mình ở cái xứ ấm á, là trời mưa, nhưng mà bởi vì cái xứ này là xứ lạnh mà, nên nó thành tuyết. Ôi tuyết rơi nè. Cái này mà rơi tới sáng ngày mai nữa thôi chắc dữ dội lắm á. Thấy tuyết rơi đẹp không? Bây giờ là 10 giờ rưỡi đêm đã gần 11 giờ rồi. Ai nấy đều ngủ hết rồi. Nhìn ở dưới đường kìa, trắng xóa hết rồi. Bây giờ tối xuống độ, ban ngày thì 4-5 độ, 6 độ. Tối thì nó xuống 9-10 độ, lạnh lắm. Mà gió rất là mạnh. Nó lạnh gấp mấy lần trong cái tủ lạnh á. Mùa đông này nè, có khi nó lên tới trừ 10 mấy độ, có khi tới 20 mấy độ nữa. Đi ra ngoài cái mặt nó rất là gác. Nó lạnh nó gác cái mặt, mà hai con mắt thì nó rất là cay.
Con nít thì nó bị chảy nước mắt, người lớn thì cũng có khi bị. Coi đường phố trắng xá hết kìa. Rồi vậy đi ha. Bye bye cả nhà nha. Bye bye.